Panigale V4R 2023 được nâng cấp về thiết kế và sức mạnh, đi kèm là mức giá tăng từ 40.000 đô la Mỹ lên gần 45.000 đô la Mỹ. Ducati vừa giới thiệu phiên bản mới cho dòng Sportbike Panigale V4R. Mẫu xe này nhận được nhiều nâng cấp, từ thiết kế bên ngoài đến sức mạnh bên trong động cơ. Gây chú ý nhất trên Panigale V4R 2023 là cặp ống xả treo phía sau đến từ thương hiệu Akrapovic. Trang bị này giúp khối động cơ trên xe đạt được mức công suất tối ưu. Hệ thống treo trước sau tương tự Panigale V4 và V4S, bao gồm giảm xóc trước Öhlins NPX 25/30 và giảm xóc sau Öhlins TTX 36. Quây gió cũng có sự thay đổi giúp cải thiện khả năng làm mát động cơ. Phần cánh gió trước đây được làm mỏng và gọn gàng hơn, tuy nhiên khả năng tạo lực nén xuống đường vẫn giữ nguyên. Màn hình tốc độ mới giống Panigale V4. Tất cả đều là dạng kỹ thuật số. Panigale V4R 2023 được cung cấp 4 chế độ lái, gồm Full, High, Medium và Low. Ở chế độ thấp nhất, công suất được giới hạn ở mức 160 mã lực, trong khi High và Medium vẫn cho công suất đỉnh nhưng thay đổi độ nhạy bướng ga. Panigale V4R 2023 vẫn dùng động cơ Desmo CDC Straddle R998cc, tuy nhiên vòng tua tối đa được đẩy lên mức 16.500 vòng phút ở số 6. Công suất tối đa xe có thể đạt được là 240,5 mã lực tại 15.500 vòng phút khi sử dụng hệ thống ống xả dành cho đường đua. Đối với xe thương mại bán ra thị trường dùng ống xả Akrapovic Full Racing, công suất đạt được là 237 mã lực tại 15.500 vòng phút và mô men xoắn cực đại 118 Nm tại 12.250 vòng phút. Ducati Panigale V4R 2023 có giá bán khởi điểm 44.995 đô la Mỹ, tăng gần 5.000 đô la Mỹ so với Panigale V4R đời trước. Tại Việt Nam, Panigale V4 SP đang là dòng xe đắt nhất của hãng, hiện tại chỉ có một chiếc và giá bán hơn 1,3 tỷ đồng. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.